Những diễn biến về xung đột Nga-Ukraine tiếp tục là mối bận tâm của cộng đồng quốc tế. Theo Washington Post, lãnh đạo Wagner, ông Prigozhin đã đề nghị tiết lộ vị trí của quân Nga cho tình báo Ukraine. Ông trùm lính đánh thuê này cũng đã đưa ra nhận định tương tự giống quan chức Ukraine, cho rằng 4 máy bay quân sự Nga đồng loạt bị rơi gần đây là do chính lực lượng phòng không nước này bắn nhầm. Tổng thống Zelensky phản hồi thông tin Ukraine muốn chiếm làng của Nga. Quan chức Hạ viện Nga xác nhận Tổng thống Belarus gặp vấn đề sức khỏe. Các sự kiện nóng khác trên thế giới. Iran tố nước ngoài là bên đứng sau tấn công cơ sở khí đốt quan trọng của đất nước. Người dân Nhật Bản biểu tình kêu gọi đóng cửa các căn cứ quân sự của Mỹ. Lưới ma trở lại, đe dọa hệ sinh thái biển Brazil. Cổ động viên Barcelona ăn mừng trước vô địch La Liga thứ 27. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay để cùng cập nhật những sự kiện nóng trên thế giới. Thưa quý vị, liên quan đến xung đột Nga-Ukraine, tờ Washington Post trích dẫn thông tin tình báo bị rò rỉ của Mỹ hôm 14 tháng 5 cho biết, lãnh đạo Wagner, ông Yevgeny Prigozhin đã đề nghị tiết lộ vị trí của quân đội Nga cho chính phủ Ukraine. Wagner đã đi đầu trong cuộc tấn công đẫm máu của quân Nga nhằm giành quyền kiểm soát thành phố Bakhmut. Để đổi lấy việc Ukraine rút binh lính khỏi Bakhmut, ông Prigozhin hồi tháng 1 đã đề nghị sẽ cung cấp thông tin cho cơ quan tình báo Ukraine về vị trí của lực lượng Nga trong khu vực. Washington Post cho biết, Ukraine đã từ chối lời đề nghị này. Ông Prigozhin trước đó đã công khai tuyên bố rằng Wagner sẽ rút quân khỏi Bakhmut nếu không nhận được đạn dược để tiếp tục chiến đấu. Trước đó vào ngày 9 tháng 5, ông cho biết Nga đã đưa ra mệnh lệnh chiến đấu và Wagner sẽ bị xem là phản bội nếu rời khỏi Bakhmut. Theo tờ Washington Post, ông Prigozhin đã đưa ra lời đề nghị này thông qua các mối liên hệ với cơ quan tình báo Ukraine. Khi được hỏi về thông tin bị rò rỉ này, Nhà Trắng vẫn chưa đưa ra câu trả lời chính thức. Vừa qua, người phát ngôn lực lượng không quân Ukraine Yuri Ihnat đã đưa ra nhận định đáng chú ý về vụ các máy bay quân sự của Nga bị rơi đồng loạt ở khu vực biên giới của nước này giáp với Ukraine vào cuối tuần qua. Vị quan chức cho rằng nguyên nhân là do chính lực lượng phòng không Nga bắn hạ. Đáng chú ý, lãnh đạo nhóm lính đánh thuê Wagner Yevgeny Prigozhin cũng nêu ra giả thuyết tương tự. Hôm 13 tháng 5, 4 máy bay gồm một chiếc Su-34 và một chiếc Su-35, 2 chiếc Mi-8 đã bị rơi ở vùng Brinat của Nga, giáp tỉnh Zaporizhia của Ukraine. Theo tờ Kommersant, các phương tiện trên bị bắn hạ đồng thời khi đang chuẩn bị thực hiện không kích vào các mục tiêu ở khu vực Chernihiv, Ukraine. Thông tin này chưa được xác nhận. Các sự cố xảy ra sau khi một trực thăng quân sự Mi-28 của Nga bị rơi ở bán đảo Crimea trước đó một ngày, khiến 2 phi công thiệt mạng. Theo Bộ Quốc phòng Nga, vụ tai nạn chiếc Mi-28 xảy ra khi phương tiện này thực hiện tập trận. Trong một bài phát biểu trên sóng truyền hình hôm 14 tháng 5, người phát ngôn lực lượng không quân Ukraine Yuri Ihnat phủ nhận Kiev có liên quan đến các vụ rơi máy bay Nga và nhận định chính Nga có thể phải tự chịu trách nhiệm cho những việc này. Tuy nhiên, vị quan chức Ukraine sau đó đã rút lại lời nói và ngụ ý đây chỉ là nói đùa. Trong khi đó, lãnh đạo Wagner Prigozhin trong một bài đăng trên Telegram cho biết, nếu vẽ một vòng tròn quanh nơi 4 chiếc máy bay quân sự Nga rơi xuống, chúng ta có được một vòng tròn với đường kính 40 km, tức bán kính 20 km. Hãy truy cập Internet xem liệu vũ khí phòng không nào của Nga hay của Ukraine có thể ở trung tâm vòng tròn này. Dù vậy, vị tỷ phú 61 tuổi cũng thừa nhận ông không có nhiều thông tin về vụ việc. Cho đến nay, Moscow vẫn chưa công bố nguyên nhân dẫn đến các sự cố máy bay trên. Thưa quý vị, tại cuộc họp báo với Thủ tướng Đức Olaf Scholz hôm 14 tháng 5, Tổng thống Ukraine ông Volodymyr Zelensky đã phản ứng trước báo cáo của Washington Post về việc Ukraine lên kế hoạch chiếm các ngôi làng của Nga. Ông khẳng định rằng Ukraine sẽ không xâm phạm bất cứ thứ gì. Trong cuộc họp báo, một nhà báo đã hỏi rằng liệu có đúng là Ukraine đang lên kế hoạch xâm nhập lãnh thổ Nga để giành vị thế tốt hơn trong cuộc chiến hay không. Trả lời câu hỏi, ông Zelensky nói, với tư cách là Tổng thống Ukraine, tôi sẽ đi một cách đường hoàng và tôi sẽ không xâm nhập bất kỳ nơi nào. Ông Zelensky sau đó nói thêm rằng Ukraine không tấn công lãnh thổ Nga, khẳng định rằng Ukraine không có thời gian cũng như phương tiện để thực hiện và cũng không nhất thiết phải làm như thế. Ông nhấn mạnh ưu tiên của Ukraine là giải phóng lãnh thổ của mình. Theo các tài liệu tình báo bí mật của Mỹ, Tổng thống Volodymyr Zelensky đã đề nghị chiếm các ngôi làng của Nga để giành được lợi thế trước Moscow. Trước đó, trích dẫn các báo cáo tình báo của Mỹ được công bố gần đây, tờ Washington Post cho biết ông Zelensky đã đề xuất tại một cuộc họp vào tháng 1 rằng quân đội Ukraine cần tiến hành các cuộc tấn công ở Nga. Cùng lúc đó,
nhắm mục tiêu vào biên giới để tạo lợi thế cho Kiev đàm phán với Moscow. Theo tờ báo Bild của Đức, Tổng thống Ukraine, ông Volodymyr Zelensky đã để quên điện thoại di động của mình trong một chiếc xe ô tô ở Berlin vào hôm 14 tháng 5. Các tài liệu bị rò rỉ gần đây cho thấy nhà lãnh đạo Ukraine đã bị nghe lén thông tin trong quá trình liên lạc của mình. Ông Zelensky đã đi ô tô đến phủ Thủ tướng Đức vào chiều Chủ nhật ngày 14 tháng 5 và có cuộc gặp với Thủ tướng Olaf Scholz. Những bức ảnh do tờ Bild đăng tải cho thấy ông được đưa lên trực thăng sau cuộc gặp nhưng lại để quên điện thoại di động trong xe. Ngay trước khi trực thăng khởi hành, một sĩ quan cảnh sát hình sự liên bang của Đức đã phát hiện ra chiếc điện thoại và vội vàng đưa cho ông Zelensky. Không rõ và cũng không chắc chắn rằng liệu điện thoại có bị ảnh hưởng gì vào thời điểm bị bỏ quên trên xe hay không. CNN đưa tin ông Zelensky đã được các quan chức Mỹ trao cho một chiếc điện thoại vệ tinh an ninh vào tháng 3 năm ngoái. Không rõ liệu Tổng thống Ukraine sử dụng thiết bị này chỉ để nói chuyện với Washington hay cho tất cả các cuộc gọi điện của ông. Nhưng có lẽ Mỹ đã nghe lén được các cuộc họp giữa ông Zelensky cùng các cố vấn và cấp dưới chủ chốt của mình. Theo các tài liệu bị rò rỉ của Lầu Năm Góc, các điệp viên Mỹ nói rằng ông Zelensky mong muốn tấn công vào các mục tiêu ở Nga. Các tài liệu cho thấy tình báo Mỹ cũng biết rằng ông Zelensky đề nghị phá một đường ống dẫn dầu của Nga đến Hungary và gửi quân đến giành kiểm soát các khu vực của Nga. Trong khi đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và Thủ tướng Đức Olaf Scholz đã rời thủ đô Berlin để đến thành phố Aachen ở miền Tây nước Đức vào chiều cùng ngày. Tại đây, ông Zelensky đã được trao giải thưởng Charlemagne danh giá nhằm tôn vinh những đóng góp của ông cho sự đoàn kết của châu Âu. Trong một tuyên bố, Ủy ban giải thưởng cho biết người dân Ukraine dưới sự lãnh đạo của Zelensky đang chiến đấu để bảo vệ đất nước họ và cả châu Âu cùng các giá trị của châu lục này. Lễ trao giải có sự tham gia của thị trưởng thành phố Andrzej Sibiu Kopen, người đứng đầu Ủy ban châu Âu, Ursula von der Leyen, Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki và Thủ tướng Olaf Scholz. Đây là chuyến thăm đầu tiên của ông Zelensky tới Đức kể từ khi Nga bắt đầu cuộc tấn công toàn diện vào Ukraine. Hôm thứ Bảy ngày 13 tháng 5, chính phủ Đức cũng đã công bố khoản viện trợ quân sự trị giá 2,7 tỷ euro, tương đương 3 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine. Đây là gói viện trợ quân sự lớn nhất kể từ cuộc tấn công toàn diện của Nga vào tháng 2 năm ngoái. Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác ở khu vực châu Âu. Reuters đưa tin hôm 15 tháng 5, một đặc phái viên Nga cho biết Moscow sẽ chính thức rút khỏi Hiệp ước về lực lượng vũ trang châu Âu và khẳng định hiệp ước này trái với các lợi ích an ninh của Nga. Sau sắc lệnh vào ngày 10 tháng 5 của Tổng thống Nga Vladimir Putin, Quốc hội Nga vào hôm 15 tháng 5 sẽ chính thức quyết định khi nào sẽ rút khỏi Hiệp ước về lực lượng vũ trang thông thường ở châu Âu, CFE. Trong cuộc phỏng vấn với tuần báo Poklia Menskaya Gazeta, Thứ trưởng Ngoại giao Nga ông Sergei Ryabkov nói, những người khác nên ngưng hy vọng về việc Nga sẽ quay trở lại hiệp ước này. Ông nói thêm, do tình hình đã thay đổi, hiệp ước CFE trái ngược với lợi ích an ninh của Nga. Đây là sự thật mà phương Tây cần phải công nhận. Ông Ryabkov là người được chỉ định đại diện cho Tổng thống Nga thực hiện các vấn đề tố tụng liên quan đến việc bác bỏ hiệp ước. Mục tiêu là nhắm tới việc điều chỉnh lại số lượng được triển khai bởi các nước thuộc hiệp ước Warsaw và NATO. Nga vào năm 2015 đã tuyên bố rằng sẽ ngừng hoàn toàn việc tham gia hiệp ước. Thưa quý vị, các nhà lãnh đạo của Azerbaijan và Armenia đã hội kiến tại Bruxelles vào Chủ nhật ngày 14 tháng 5 để tham dự các cuộc đàm phán hòa bình do EU làm trung gian giữa lúc căng thẳng tại biên giới hai nước một lần nữa leo thang. Tổng thống Azerbaijan Ilham Aliyev và Thủ tướng Armenia Nikol Pashinyan đã có cuộc họp riêng với Chủ tịch Hội đồng EU Charles Michel trước khi đàm phán chung. Các cuộc giao tranh bằng súng cối và máy bay không người lái tại biên giới giữa hai nước trong những ngày gần đây đã khiến mỗi bên đều bị một binh sĩ thiệt mạng. Hai quốc gia thuộc Liên Xô cũ này đã xảy ra hai cuộc chiến trong 30 năm qua xoay quanh khu vực tranh chấp Nagorno-Karabakh. Khu vực này được công nhận là một phần lãnh thổ của Azerbaijan, nhưng có đa số người Armenia sinh sống. Liên quan đến những đồn đoán gần đây về sức khỏe của Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko, mới đây, nghị sĩ Quốc hội Nga, ông Konstantin Yatulin đã xác nhận nhà lãnh đạo Belarus bị ốm và cần được nghỉ ngơi. Ông Yatulin không tiết lộ rõ bệnh tình của Tổng thống Belarus, song khẳng định ông Lukashenko không mắc COVID-19. Những đồn đoán về sức khỏe của Tổng thống Belarus bắt đầu rộ lên khi nhà lãnh đạo vội vã rời Moscow sau lễ duyệt binh ngày chiến thắng và không dự tiệc trưa tại Điện Kremlin với Tổng thống Putin. Theo truyền thông tại địa phương, ông Lukashenko đã xuất hiện trước công chúng với tần suất ít hơn đáng kể trong thời gian gần đây. Đáng chú ý, hôm 14 tháng 5, Thủ tướng Belarus Roman Golovchenko đã thay Tổng thống Lukashenko đọc thông điệp chúc mừng người dân cả nước trong bài phát biểu trên sóng truyền hình trực tiếp nhân ngày tôn vinh quốc kỳ, quốc huy và quốc ca Belarus.
Trước đó, Tổng thống Lukashenko vẫn tham dự các sự kiện kỷ niệm ngày chiến thắng phát xít ở Minsk hôm 9 tháng 5, nhưng không phát biểu như thường lệ. Đây cũng là lần gần nhất nhà lãnh đạo 68 tuổi xuất hiện trước công chúng. Theo hãng tin Euroradio của Belarus, ông Lukashenko đã phải nhập viện vào ngày 13 tháng 5. Hiện văn phòng Tổng thống Belarus chưa có bình luận chính thức về những thông tin liên quan đến sức khỏe của nhà lãnh đạo. Tại khu vực Trung Đông, hãng thông tấn Tasnim của Iran mới đây đưa tin Iran đã bắt giữ những người chỉ đạo cuộc tấn công vào một cơ sở khí đốt quan trọng của nước này và cáo buộc những người này được hỗ trợ bởi mạng lưới nước ngoài. Tờ Tasnim dẫn lời Phó Thống đốc tỉnh Bushehr Abbas Porat hôm 14 tháng 5 cho biết lực lượng vệ tinh cách mạng Hồi giáo đã bắt giữ 8 người tham gia tổ chức các cuộc tấn công trực tiếp tại khu liên hợp lọc dầu và đốt khí Sharpa. Sharpa là một cơ sở khí đốt rộng lớn nằm trên bờ biển Vịnh Ba Tư, là cơ sở khai thác mỏ khí đốt tự nhiên lớn nhất thế giới của Iran và Qatar. Kể từ tháng 10 năm ngoái, công dân ngành năng lượng Iran đã tổ chức một số cuộc đình công để đòi tăng lương và yêu cầu điều kiện làm việc tốt hơn. Vụ việc xảy ra cùng thời điểm các cuộc biểu tình chống chính phủ rộng rãi ở nước này. Iran đã tố Mỹ và Israel tiến hành kích động các cuộc biểu tình trên đường phố, vốn bắt đầu sau cái chết của một người phụ nữ 22 tuổi, Mahsa Amini, khi cô bị cảnh sát giam giữ với cáo buộc mặc trang phục Hồi giáo không đúng quy định. Cuối tuần qua, hàng nghìn người dân Nhật Bản đã tập trung gần căn cứ không quân Kadena ở Okinawa, tỉnh cực Nam của nước này để phản đối sự hiện diện quân sự của Mỹ trên hòn đảo. Cuộc biểu tình được tổ chức thường niên nhân kỷ niệm ngày Nhật Bản tái kiểm soát hòn đảo. Sự kiện năm nay diễn ra trong bối cảnh căng thẳng khu vực gia tăng sau khi Mỹ cung cấp vũ khí cho đảo Đài Loan, một động thái mà Trung Quốc coi là hành động khiêu khích. Đám đông hô vang khẩu hiệu trả lại cuộc sống bình yên cho chúng tôi, hay chim ưng, hãy biến đi, y ám chỉ các máy bay quân sự của Mỹ. Những người biểu tình cho biết họ cảm thấy mệt mỏi về tình trạng ô nhiễm hóa chất và tiếng ồn do các tiền đồn quân sự của Mỹ gây ra, cũng như sự gia tăng các tội ác liên quan đến quân nhân Mỹ. Thống đốc Okinawa Denny Tamaki đã kêu gọi chính quyền Tokyo và Washington giảm thiểu sự hiện diện quân sự của Mỹ trên đảo, nơi có đến 70% tổng số cơ sở quân sự của Mỹ tại Nhật Bản, dù khu vực này chỉ chiếm 1% tổng diện tích đất nước. Gần đây có thông tin cho rằng NATO đang lên kế hoạch mở văn phòng liên lạc tại Tokyo, cũng là văn phòng đầu tiên của khối ở châu Á. Đáp trả động thái này, Bộ Ngoại giao Trung Quốc tuyên bố không cần phải tạo ra một phiên bản khác của NATO tại khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Cũng trong ngày 14 tháng 5, các quan chức Sudan mới đây đã gặp gỡ những đại biểu của các cơ quan Liên Hợp Quốc để thảo luận về việc đối phó với cuộc khủng hoảng đang xảy ra ở nước này, cũng như hỗ trợ viện trợ. Cuộc gặp diễn ra sau một tháng nội chiến ở Sudan, khiến quốc gia này phải đối mặt với cuộc khủng hoảng nhân đạo. Bộ trưởng Tài chính Sudan, ông Ribri Ibrahim cho biết, ông đã thảo luận trong cuộc gặp với đại diện đặc biệt của Liên Hợp Quốc tại Sudan, Volker Perthes, về một số vấn đề trong đó có tình trạng thiếu nước. Ông Ibrahim cho biết, chúng tôi đã thảo luận với họ về mùa nông nghiệp và sự cần thiết trong việc hỗ trợ để chúng tôi không phải đối mặt với tình trạng thiếu lương thực trong năm tới. Khoảng 200.000 người đã trốn sang các nước láng giềng và hơn 700.000 người đã phải sơ tán ở Sudan, gây ra một cuộc khủng hoảng nhân đạo có nguy cơ gây bất ổn cho khu vực. Ở Brazil, một tấm lưới khổng lồ rộng 300 m² vừa được phát hiện bị mắc kẹt trong đường ống nước thải ở vùng biển thuộc Ipanema, khu đô thị phía nam thành phố Rio de Janeiro, đe dọa trực tiếp đến hệ sinh thái và đa dạng sinh học của khu vực. Nhờ nỗ lực của các nhà sinh vật học, thợ lặn và những nhóm chuyên gia khác, tấm lưới đã được kéo ra khỏi biển và trở thành những túi đa năng. Tấm lưới được tìm thấy ở độ sâu khoảng 20 mét dưới mặt biển. Các thợ lặn đã phải mất nhiều ngày mới có thể gỡ nó khỏi đường nước thải do hạn chế tầm nhìn và tác động của dòng hải lưu. Theo nhà sinh vật sinh học kiêm người đứng đầu Viện Biển Đô thị Brazil, ông Ricardo Gomes, có những chiếc lưới tương tự đã tồn tại suốt nhiều năm dưới nước, trực tiếp gây ra các mối nguy hại cho môi trường. Sau khi được kéo lên khỏi biển, tấm lưới trở thành vật liệu để làm ra những chiếc túi lưới đa năng thông qua dự án Redina, một nỗ lực góp phần giảm thiểu ô nhiễm nhựa trong đại dương, đồng thời tạo việc làm cho hàng chục thợ may và một số gia đình đánh cá. Bà Maria Fernanda Pasto, người sáng lập dự án, chia sẻ, tôi tin rằng sáng kiến này không chỉ giúp chuyển đổi những món đồ gây nguy hiểm cho môi trường thành sản phẩm hữu ích, mà còn thúc đẩy cộng đồng thay đổi cách nhìn nhận đối với những mối nguy tiềm tàng đang tồn tại trong đại dương. Chương trình Môi trường Liên Hợp Quốc ước tính hiện có tới 70% lượng rác thải nằm sâu dưới đáy biển. Tổ chức này dự đoán đến năm 2050, lượng chất thải nhựa trong đại dương sẽ nhiều hơn số lượng cá dưới biển.
Thưa quý vị, hôm 14 tháng 5, hàng nghìn cổ động viên của câu lạc bộ Barcelona đã đổ về đại lộ La Rambla, trung tâm thành phố Barcelona, thủ phủ vùng Catalonia, Tây Ban Nha, để ăn mừng chức vô địch La Liga lần thứ 27 trong lịch sử đội bóng, sau khi các học trò của huấn luyện viên Xavi Hernandez đánh bại Espanyol 4-2. Bắn pháo sáng, ca hát và hô hào, đám đông tập trung quanh đài phun nước Canaletes, nơi tụ tập của các cổ động viên Barcelona trong những lần đội bóng đạt danh hiệu lớn. Barcelona lần cuối đăng quang giải bóng đá vô địch quốc gia Tây Ban Nha là vào mùa giải 2018-2019, khi họ còn sở hữu những chân sút đẳng cấp thế giới như Lionel Messi hay Luis Suarez. Mất đi hai cầu thủ trụ cột vì khủng hoảng tài chính, câu lạc bộ từ đó cũng không thể đạt được thành tích như mong đợi. Tuy nhiên, với sự dẫn dắt của huấn luyện viên Xavi Hernandez, đội bóng xứ Catalan đã trở lại đỉnh cao trong chưa đầy 2 năm. Barcelona đã có một mùa giải quốc nội xuất sắc. Họ đã đánh bại kình địch Real Madrid trong trận chung kết siêu cúp Tây Ban Nha và trở thành nhà vô địch La Liga khi mùa giải còn 4 vòng đấu. Sau đây hãy cùng lắng nghe những chia sẻ của người phụ nữ cao nhất thế giới Rümeysa Cengiz khi cô tham gia bỏ phiếu trong cuộc bầu cử ở Thổ Nhĩ Kỳ hôm Chủ nhật ngày 14 tháng 5. Cô cho biết cô rất vui khi có thể bỏ phiếu tại nhà vì không thể đến điểm bỏ phiếu do gặp khó khăn về di chuyển. Cô năm nay 24 tuổi, được kỷ lục Guinness Thế giới xác nhận là phụ nữ còn sống cao tuổi nhất thế giới vào năm 2021, với chiều cao 215,16 cm. Cô mắc hội chứng Weaver bẩm sinh, một căn bệnh di truyền hiếm gặp gây ra sự phát triển nhanh chóng, cùng với những bất thường khác. Cô Gelgi thường phải phụ thuộc vào xe lăn hoặc khung tập đi để di chuyển. Cô đã bỏ phiếu tại nhà của cô ở tỉnh Karakun của Thổ Nhĩ Kỳ. Người đàn ông cao nhất thế giới, anh Sultan Kosen, cũng là người Thổ Nhĩ Kỳ với chiều cao 251 cm, được cho cũng đã bỏ phiếu trong cuộc bầu cử hôm Chủ nhật. Nội dung vừa rồi đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.